Chào mừng bạn đã quay trở lại series nghiệm anime của Golden Time. Trong tập trước, chúng ta đã chứng kiến cuộc nói chuyện giữa Banri và Linda. Cậu cũng đã được biết sự thực rằng Linda vốn đã nhận ra cậu từ lâu, nhưng lại vờ như không có chuyện gì. Điều đó khiến cậu tránh mặt Linda, thậm chí tất cả mọi người. Trong lúc đang nghĩ quẩn, may mắn rằng Coco đã kịp thời đuổi theo cậu và thổ lộ tình cảm của mình trong hoàn cảnh không ngờ tới nhất. Cùng đón xem diễn biến tiếp theo ngay sau đây nhé. Sau khi tỏ tình, Coco phải trở về đồn cảnh sát vì đã lỡ mượn xe của người khác mà chưa có sự đồng ý. Trong lúc chờ bố của Coco tới, Banri hỏi thăm tình hình của cô ấy. Nhân tiện, Banri cũng nói chuyện về Coco. Cậu nghĩ rằng cô vốn chưa nguôi ngoai chuyện với Mitsu vì cậu ấy đã tỏ tình trực tiếp với Chinami trước mặt cô ấy. Nhưng chuyện đó không còn quan trọng. Coco hiện giờ chỉ buồn rằng Chinami có được mọi thứ một cách dễ dàng, từ cuộc sống vui vẻ, nhiều bạn bè, và sợ rằng Banri cũng sẽ bị cô ấy chiếm hữu. Coco cũng hoài nghi cảm xúc của chính mình. Cô nghĩ mình chỉ bị thu hút bởi lòng tốt của Banri sau những chuyện đã qua, chứ không có tình cảm gì hơn với cậu. Theo kế hoạch của cô ấy, câu trả lời vốn là không. Nhưng hiện giờ, chính cô đã là người nói có với Banri. Một lát sau, bố của Coco đã tới và xin lỗi Banri vì chuyện vừa rồi. Coco cũng đã giới thiệu cho bố mình, đó là bạn trai của cô luôn. Đối với Coco khi đó, dù không đúng thời điểm, nhưng miễn đúng người là được. Banri và Coco bắt đầu những ngày yêu nhau đầu tiên. Mitsu sau vội tỏ tình Chinami thì cậu đã muốn cạo đầu. Tuy nhiên, may mắn rằng anh thợ cắt tóc cũng giúp cậu có một diện mạo mới, dù chỉ coi cậu là chuột bạch. Cậu cũng chưa thể gặp mặt và nói chuyện được bình thường với Chinami. Hễ cứ gặp nhau là cậu chỉ có nước chuồn. Chinami thì nghĩ khác. Cô ấy nghĩ rằng hôm đó chưa coi là một lời tỏ tình vì nó xảy ra ở một bữa tiệc. Kể từ hôm nói chuyện ở câu lạc bộ, Linda thường nhắn tin cho Banri để ngỏ ý xin lỗi. Nhưng cậu có lẽ chưa thể vượt qua được chuyện đó, nên thường lơ đi và tránh mặt Linda ở trường. Vì đang trong giai đoạn hẹn hò nồng thắm, Coco thường xuyên tới phòng của Banri. Cậu cũng đã chuẩn bị cho mình những trang bị thiết yếu, phòng trường hợp khi cần dùng tới. Xui thay, Banri lại quá lộ liễu. Coco đã tò mò và thấy hết những bí mật của cậu. Nhưng Banri cũng là một cậu trai mới lớn, điều đó cũng không phải điều gì bất thường. Coco nghĩ mọi chuyện nên để tự nhiên hơn, dù gì hai người cũng chỉ mới hẹn hò. Sau đó, Banri cũng biết được chị Nana, vốn là hàng xóm chuyển tới bên cạnh mình không lâu. Cô ấy cũng là người đã biểu diễn ở nhạc hội, nơi mà Banri và Coco cùng đi tới ở thời điểm sau khi Coco bị Mitsu từ chối. Hôm sau, khi đang ở trên đường, Banri nhận cuộc gọi từ số lạ, nói rằng căn hộ của cậu gặp sự cố rò rỉ nước và phòng cậu có thể bị ảnh hưởng. Vì vậy, cậu phải về ngay lập tức. Thì ra đó là do chị Nana nói dối. Mục đích chính là để giúp Linda gặp được Banri, vì cậu vốn chẳng muốn nhắn tin hay gọi cho Linda. Banri đành phải đưa Linda vào phòng cậu rồi nói chuyện. Linda cũng thật lòng xin lỗi vì những chuyện vừa qua, vì cô miễn cưỡng phải làm như vậy. Nhưng trên tất cả, Linda chỉ muốn như hiện tại, chỉ cần vẫn được gặp lại Banri, được nhìn thấy cậu vẫn sống khỏe là cô đã rất hạnh phúc. Banri cũng không kìm nổi cảm xúc, nước mắt cậu cũng tuôn trào không kìm được. Có lẽ trong khoảnh khắc đó, ánh mắt và cảm xúc của cậu cũng chính là tiếng lòng của Banri trước kia. Banri cũng biết được mọi chuyện thông qua lời kể của Linda. Cậu từng vốn là người rất thân thiết với cô ấy từ hồi cấp 3. Linda nói cậu đã từng muốn ở bên cô ấy mãi mãi, cho nên đã đợi câu trả lời của Linda vào ngày hôm ấy trên cây cầu. Nhưng khi chưa thể nghe được câu trả lời của Linda thì Banri ngày đó đã gặp tai nạn. Linda từ đó luôn dằn vặt rằng vì bản thân tới trễ nên Banri mới xảy ra chuyện. Phải chi bản thân tới đúng giờ thì có lẽ Banri đã không ngã xuống. Kết tập 7, Banri nhận được cuộc gọi từ Coco. Cô ấy nói rằng Mitsu có thể đã gặp chuyện. Như vậy, Banri hiện tại cũng đã biết được chân tướng sự việc, kể cả mối quan hệ giữa cậu và Linda trước kia. Có lẽ chi tiết duy nhất mà chúng ta vẫn còn thắc mắc đó là liệu câu trả lời mà Linda dành cho Banri ngày hôm ấy là gì. Hãy tiếp tục đón chờ những điều thú vị hơn trong tập tiếp theo của Golden Time nhé. Nếu bạn thấy series này thú vị, hãy nhấn nút like để ủng hộ mình và đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.